thường nghĩ rằng thẳng thắn thường không đi cùng khéo léo, nhưng những người thông minh luôn có cách ứng xử vừa cứng vừa mềm khiến ta nể phục. Học cách ứng xử trong cuộc sống và trong giao tiếp là bài học dành cho nhiều đối tượng. Trong đó, thẳng thắn và khéo léo là hai tính cách quan trọng. Tuy nhiên, mọi thứ đều có giới hạn. Nếu thẳng thắn cần có giới hạn thì sự khéo léo cũng cần phải có giới hạn để không bị biến thành dễ dãi. Chắc chắn một điều, những người thẳng thắn và được việc, họ không thích chơi với những người nói xấu sau lưng nhưng tươi cười trước mặt họ. Cách sống khôn khéo giữa dòng đời lắt léo. 1. Nếu ai đó ghét bạn, mắng chửi bạn, bạn cứ bình tĩnh nghe và mỉm cười với họ, đó mới là cao nhân. 2. Không quản chuyện bao đồng, không quản chuyện tình cảm người ta, không quản việc nhà người khác. 3. Trên đời này không có gì là miễn phí, ngay cả khi nó được ghi là miễn phí. 4. Trong bất cứ mối quan hệ nào, nếu bạn nhận thấy mình không được tôn trọng, hãy ra đi cho dù là tình bạn hay tình yêu. 5. Học cách nói không. Đừng lầm tưởng người tốt bụng là cái gì cũng nhận, cũng vơ vào người. Điều đó chỉ làm cho người khác biến bạn thành con sen thôi. Cái gì cũng nên ở mức vừa đủ. 6. Biết dừng lại đúng lúc trong các mối quan hệ. Khi hai người không còn tìm thấy tiếng nói chung, hoặc một trong hai cảm thấy tình cảm mình dành cho đối phương không còn đủ để tiếp tục, đó là lúc bạn nên xem xét lại mối quan hệ để tránh gây tổn thương cho đôi bên. 7. Đừng quá cảm tính hoặc lý tính. Giải quyết vấn đề phụ thuộc quá nhiều vào cảm xúc hoặc lý trí đều không hiệu quả. Học cách cân nhắc và tham khảo lời khuyên từ những người xung quanh sẽ giúp bạn có phương án tốt hơn. 8. Thế giới này cũng chỉ có ngần đó người. Mở báo ra đọc là tin tức của họ, mở tivi lên cũng là tin tức của họ, tụ tập bàn tán cũng là về họ. Cảm giác như thế giới sinh ra là dành cho họ. Họ có thể hô mưa gọi gió, không gì là không thể. Mục tiêu của bạn nên là trở thành một trong số ngần đó người. 9. Xã hội này là cá nhanh nuốt cá chậm, chứ không phải cá chậm ăn đứt cá nhanh. 10. Nếu bạn hỏi bạn bè xung quanh một thứ gì đó, nếu 10 người, 9 người nói không biết, vậy thì đây chính là cơ hội. Nếu 10 người có tới 9 người biết, đây chính là một nghề. 11. Muốn tiến bộ, chỉ có thể đi học hỏi. Kinh nghiệm thành công ít nhiều gì cũng đều bị bóp méo. Thành công rồi, bạn muốn nói gì cũng được. Kẻ thất bại không có quyền phát ngôn, nhưng bạn có thể rút kinh nghiệm và tổng kết thông qua họ. Học hỏi không chỉ cần tiếp thu từ bản thân mà còn cần tiếp thu từ người khác. 12. Bất luận là khi nào cũng hãy nhớ tới hai chữ tôn nghiêm. Làm người phải có tôn nghiêm, có nguyên tắc, có giới hạn của bản thân. Nếu không, sẽ chẳng có ai tôn trọng bạn. 13. Khi bạn hoàn toàn tin tưởng một ai đó, bạn sẽ nhận được một trong hai kết quả, hoặc là một người tri kỷ thật sự, hoặc là một bài học cay đắng để đời đến già. 14. Khi tôi đỡ bạn, bạn chắc sẽ là cốc lành lặn. Khi tôi buông tay, bạn chỉ còn là những mảnh thủy tinh vỡ vụn. Bất luận là người yêu hay bạn bè, đáng trân trọng nhất chính là những người luôn ở cạnh ta khi ta buồn, đau lòng. 15. Về con số 0, đó là một trạng thái tích cực. Mọi thành bại trong cuộc sống rồi cũng thuộc về dĩ vãng. Quá khứ có thể chống đỡ cho tương lai, nhưng tuyệt đối không thể thay thế cho tương lai. 16. Khi khóc không ai dỗ, bạn sẽ học được hai chữ mạnh mẽ. Khi sợ không ai ở bên, bạn sẽ học được hai chữ dũng cảm. Khi phiền muộn không ai hỏi, bạn sẽ học được cách chấp nhận.
Khi mệt mỏi không có chỗ dựa dẫm, bạn sẽ học được cách tự lập. 17. Khi ông chủ nói bạn sai, bạn đừng đấu khẩu cũng đừng cúi đầu. Khi đó bạn nên cười rồi nói mình sẽ sửa đổi. 18. Có những việc bản thân mình biết là được rồi. Đừng cứ tưởng cả thế giới này chỉ có bạn hiểu còn người khác không hiểu. Đồ ngốc, người ta đều biết, chỉ là không nói đó thôi. 19. Thay từ không. Chưa nói ra cửa miệng thành, việc này cần thời gian, tôi sẽ cố hết sức, tôi không chắc, khi tôi quyết định sẽ gọi điện cho anh. 20. Sống một mình tuy rất khó, nhưng buộc phải học cách sống một mình, không thể dựa dẫm vào người khác. Tránh khi những người quanh bạn rời bỏ bạn, bạn vẫn có thể sống thật tốt. 21. Có những lúc đã biết rõ nhưng vẫn cần hỏi, như nhẫn kim cương của chị chắc đắt lắm. Có lúc dù có muốn biết thế nào cũng không thể hỏi, như bạn bao nhiêu tuổi. Thật ra bất kể chúng ta có thừa nhận hay không, luôn có một sự thật trần trụi tồn tại, đó là trên thế gian này, ngoài ba mẹ ra, không có mấy ai thực sự hy vọng chúng ta sống sung sướng hơn họ. Vì vậy, khoe khoang hạnh phúc của mình ra ngoài nhiều khi là đang động vào nỗi đau của người khác, giống như kiểu bảo họ rằng anh đố kỵ với tôi đi vậy, rồi lại tự thêm phiền phức cho chính mình. Đúng vậy, đời người 10 phần thì có tới 8 hoặc 9 phần không như ý, nhưng chẳng phải là vẫn còn 1 hoặc 2 phần là tốt đẹp ư? Vui vẻ, chia sẻ với nhầm người thì chính là khoe khoang. Buồn phiền, tâm sự với sai người thì chính là làm quá. Người thông minh sớm đã điều chỉnh quá trình trưởng thành sang chế độ im lặng, không tùy tiện chia sẻ niềm vui nỗi buồn của bản thân. Họ chia sẻ với những người bạn tri kỷ và cùng họ tận hưởng trọn vẹn khoảnh khắc ấy.